c'est pas de la neurologie, mais c'est de la pathologie plus fréquente que les pathologies de la moelle. Đối với cái con nít thì cái bệnh lý tụy thì hiếm, nhưng mà cái bệnh lý cuộc sống á, nó không thuộc về thần kinh nhưng mà nó là thường gặp đối với trẻ con. Parmi les pathologies fréquentes, il y a les déformations, les scolioses, les kyphoses. Với những cái bất thường về có thể thường gặp là với cái cù hoặc là về cuộc sống. Il y a les maladies dégénératives, surtout la maladie de Scheuermann. Vous en avez rencontré un peu? Oui, Scheuermann. Và đối với những bệnh lý về thoái hóa thì chúng ta có thể gặp bệnh Scheuermann, L'hernie discale, c'est assez rare chez l'enfant. Và cái thoát vị đĩa đệm thì hiếm ở con nít. La pathologie un peu spéciale de l'enfant, c'est les calcifications discales idiopathiques. Cái bệnh lý hơi đặc biệt ở con nít đó là cái tình trạng là đóng vôi nguyên phát của đĩa đệm không rõ nguyên nhân. Bien sûr, il y a les spondylodysites. Có thể là nhiễm trùng, đó là viêm thân sống đĩa đệm. Alors des lysismiques en L5-S1 aussi, des douleurs lombaires. Có thể chúng ta thấy tình trạng của thủy của tình trạng huyết eo ở đoạn thắt lưng ở L4 L5. On suspecte une pathologie du rachisme, il n'y a pas de signe neurologique. Le premier examen, c'est les radiographies simples. Nếu chúng ta nghĩ tới một cái tổn thương của cuộc sống mà không có dấu hiệu về thần kinh thì làm cái xét nghiệm đầu tiên chúng ta làm là làm X-quang cuộc sống, cuộc sống thẳng thần kinh. Éventuellement, on pourra compléter par un scanner ou par une IRM. Sau đó chúng ta sẽ tiếp có thể là CT hoặc là MRI. Les symptômes, ce sont des douleurs, ça peut être des sciatiques, ça peut être des dorsalgies. Triệu chứng mình đa phần là đau, có thể là đau lưng hoặc đau thắt lưng. Une gêne fonctionnelle, parce qu'on a un torticolis, la tête qui est tournée, c'est douloureux ou pas. Có thể nó gây biến dạng hệ chức năng cho đứa nhỏ, gây khó khăn cho chức năng như là ví dụ đứa nhỏ nó kẹo cổ. Les déformations, les scolioses, les kyphoses. Biến dạng của cuộc sống, ví dụ như vẹo hoặc phù cuộc sống. Habituellement, c'est pas inquiétant. Il faut chercher quand même des signes d'alerte que vous inquiétez pour chercher des pathologies sous-jacentes. Nếu thông thường của cuộc sống không thì không có gì quan trọng hết, nhưng nếu có những cái triệu chứng mà alert, nghĩa là báo động, thì chúng ta phải đi tìm những cái bất thường thần kinh ở bên dưới có hay không. La scoliose, pour les déformations, quand les lombalgies sont associées à des signes neurologiques et troubles intérieurs, bien sûr, on va suspecter une pathologie médulaire, une tumeur, une spondylodysite, on va faire une IRM. Ví dụ như một đứa nhỏ nó bị vẹo cuộc sống hoặc phù cuộc sống, nó kèm theo cái gì, nó kèm theo đau hoặc nó kèm theo rối loạn cơ bào, nó kèm theo những cái dấu thần kinh, thì lúc đó thì bắt buộc phải đi tìm xem là có những cái bất thường khác kèm theo trong cuộc sống hay là không, trong ống sống hay là không. Il y a la fièvre, on suspectera de spondylodysite. Nếu mà đứa nhỏ bị sốt thì coi chừng nó là một cái viêm thân sống đĩa đệm. Avant 5 ans, souvent les enfants ils se plaignent pas pour rien, il y a souvent des causes. Đối với những cái đứa nhỏ mà trước 5 tuổi thì đó cũng là một cái dấu hiệu báo động, là thường nó sẽ có một cái nguyên nhân nào đó, có thể đi tìm nguyên nhân. Si les douleurs persistent plus d'un mois, si elles s'aggravent, si elles persistent la nuit. Hoặc là một cái đứa nhỏ bị đau cuộc sống mà kéo dài trên 1 tháng, hoặc là cái mức độ đau đó càng ngày càng tăng, hoặc là cái đau về đêm nha, đó cũng là những cái dấu hiệu báo động để đi tìm nguyên nhân. Si le rachis se déforme rapidement aussi. Là biến dạng cuộc sống gì biến nhanh. Les lombalgies, c'est beaucoup plus rare que chez l'adulte. Đau thắt lưng thì hiếm hơn ở người lớn, con nít hiếm hơn người lớn. Habituellement, on ne trouve rien, il n'y a pas de cause. Đa phần là lành tính, chúng ta không có tìm thấy nguyên nhân. Si vous avez les signes d'alerte dont on vient de parler, vous ferez une imagerie, des radios simples, éventuellement une IRM sur les signes neurologiques. Do đó, nếu có những cái triệu chứng mà báo động thì chúng ta mới làm chẩn đoán thẳng. Đầu tiên chúng ta sẽ làm X-quang cuộc sống thẳng nghiêm, sau đó có thể làm đây là cái cộng tử. Une cause assez fréquente, c'est les lysismiques en L5-S1. Il y a une liste des isthmes, des vertèbres. Một trong nguyên nhân thường gặp có thể là gì? Là huyết eo cung sau ở cái đoạn L5-S1. Ce qu'on dit de spondylolisthésis, les vertèbres qui glissent l'une sur l'autre. Một cái triệu chứng của cái huyết eo cung sau là gì? Nó là cái thân đốt sống sẽ trượt, thân đốt sống này trượt ra trước sau của thân đốt sống khác.
Actuellement, la vertèbre du dessus glisse en avant par dentellisthésis. Nếu cái thân đốt sống nó trượt ra phía trước thì antellisthesis nghĩa là cái thân đốt sống bên trên trượt ra trước so với cái thân đốt sống bên dưới. La spondylesthésis est souvent lié à des traumatismes répétés, notamment chez les sportifs. Một cái spondylolisthesis nghĩa là trượt thân đốt sống do bị ăn cày thì thông thường là đó là những cái chấn thương nhỏ, chúng ta nhiều lần có những cái microtuberculosis mà thường là do những đứa nhỏ mà nó vận động thể thao nhiều nó sẽ gây ra cái này. Ça, c'est un adulte avec de l'arthrose. Chez l'enfant, on a peu d'arthrose et surtout donc des lysismiques. Ở người lớn thì nguyên nhân của một cái trượt thân đốt sống là do cái tình trạng thoái hóa, còn ở con nít thì hiếm không phải do thoái hóa mà do tình trạng trượt thân đốt sống là do cái huyết eo cung sau, hủy eo cung sau. Quand la vertèbre glisse sur la vertèbre du dessous, il y a un score gravé le glissement vertébral. Khi mà cái thân đốt sống bên trên nó trượt ra trước so với thân đốt sống bên dưới thì chúng ta có cái bảng điểm để chúng ta đánh giá mức độ trượt của cái đốt sống. On coupe le plateau vertébral en 4 et on regarde de combien de quart la vertèbre glisse. Jusqu'ici c'est grade 1, ici c'est grade 2, la grade 3, la grade 4. Đó, thì cái bờ của thân đốt sống này nè chúng ta chia làm 4 phần. Cái bờ thân đốt sống thì coi cái bờ sau của thân đốt sống bên trên nó nằm ở mức nào. Nó nằm ở đây thì độ 1, độ 2, độ 3, độ 4. Parfois même la L5 glisse en avant de S1 par du spondylopithos grade 5. Đó, nếu cái tình trạng là độ 5 là nó gặp rơi đi trước luôn. Sur la radio simple, souvent on verra la lésismique ici directement. Trên S-quang cổ điển thì chúng ta thường thấy cái vị trí của huyết eo nằm ở vị trí này. On la voit mieux sur le cliché de 3 quarts. Chúng ta thấy rõ hơn trên cái hình ảnh chất 3/4. En avant, on a comme un petit chien avec la tête, les oreilles, le cou, ses listes. On a le corps, les pattes. Đây là hình ảnh của cái con chó nhỏ. Thì con chó nhỏ đây, cái tai của nó đây, cái đầu đây, cái đầu của nó, cái này cái đầu của nó, đây cái tai của nó. Thì đây là cái cổ này, đây là hình ảnh của huyết eo, đây là con chó trước cổ. Et les expliques le petit chien décapité. Đó là hình ảnh cái con chó bị gãy cổ. C'est pas toujours très facile. Không phải lúc nào cũng dễ thấy đâu. Tout début, il y a une condensation d'abord du pédicule et après il va casser. Đầu tiên là vì cái tổn thương này là do cái micro, những cái chấn thương nhỏ đấy là như là do cái dấu hiệu đầu tiên là gì, là đặt xương ở cái vị trí đó, cái vị trí nó hơi đặt xương chút, sau đó từ từ chúng ta mới thấy hình ảnh của cái huyết eo chứ không phải thấy ngay từ đầu. Voilà, donc là une lysismique. On voit un peu le glissement, là c'est le grade 1. Đây là cái lysismic mà chúng ta thấy cái trượt khoảng độ 1. Je vis la lysismique ici. Đây là hình của huyết eo đây. Coupe axiale, on la devine ici. Trên axial này. Axial. Alors ça, c'est l'articulation normale. Elle est condensée sur les bords. L'interligne interarticulaire est régulier. Đây là cái khớp sau. Cái khớp sau thì đây là cái khớp sau, chúng ta thấy là cái bờ xương rạc xương và cái khe khớp rất là đều, rất là trơn láng. Lysismique, elle est un petit peu plus en avant, les contours sont irréguliers. Và cái huyết eo nó nằm phía trước so với cái khớp phía sau, thì cái khớp nằm phía sau. Huyết eo nằm phía trước thì trong trường hợp huyết eo này cái bờ nó sẽ không đều. Alors, sur les radios simples, c'est pas toujours très facile. Trên X-quang cổ điển thì không phải lúc nào cũng dễ. On le voit assez bien quand même dans le profil. Và đôi khi cũng thấy rõ ha, chỗ này là chỗ huyết eo. Là, c'est l'évolution d'une lysismique dans le temps. Vous voyez, au début, il n'y a pas vraiment de lisse, c'est un petit peu condensé. Après, il y a une fracture qui va apparaître, qui va s'aggraver. Đây là cái diễn tiến của một cái huyết eo. Thì giai đoạn đầu đó chúng ta chưa thấy được cái đường gãy đâu, mà chúng ta thấy là cái vị trí eo nó hơi đặt xương chút xíu cho đó. Sau đó tiến triển từ từ là cái đường gãy xuất hiện và nó dài dần ra, nó tiến triển dần ra. On y arrive, il y a un petit signe, je ne sais pas si c'est vrai. Ça, c'est l'aspect normal. La dure mère, elle est attachée à l'épineuse. En cas de lysismique, la dure mère, elle est détachée. On ne voit plus la tâche ici. Đây có một dấu hiệu khác trên cổng từ đó ta thấy, nhưng mà không là tôi không biết cái dấu hiệu đó có thật đúng
đúng hay không tôi biết. Người ta mô tả thì bình thường, đây là người bình thường, đây là cái mỏng và màng cứng, thì cái màng cứng bình thường nó sẽ dính vào mố gai, do đó ngay cái vị trí mố gai này sẽ không có cái khoang mỏng và màng cứng, tại vì cái màng cứng nó dính vào mố gai. Còn trong trường hợp khối eo thì cái màng cứng bị bóc tách ra, do đó nó có cái lớp mở ngoài màng cứng ở đây. Nó là cái dấu hiệu này, tôi không biết có đúng hay không nha. Il y a des isthmites unilatérales, là c'est cassé ici, là c'est condensé, ça va bientôt casser sans doute. Đây bên này một số trường hợp nếu mà nó có hình dạng là cuối theo một bên thì bên đối diện nó có thể một cái tầng là xơ xương. Alors ça peut être intéressant de voir l'ancienneté du spondylolisthesis. Và khi mà trong trường có trượt như vậy thì chúng ta phải đánh giá xem là cái trượt này là trượt mới hay là trượt cũ, nghĩa là nó trượt vừa mới trượt mới hay cũ. Dans la dysisthmie récente, la forme de la vertèbre elle est conservée, il n'y a pas d'érosion des plateaux. Trong trường hợp trượt mới thì cái thân đốt sống này nó vẫn bình thường, hình dạng thân đốt sống bình thường, và cái bờ cái plateau vertebral là nghĩa là cao hơn thân đốt sống nó vẫn bình thường. C'est plus ancien, la vertèbre elle est déformée comme ça, elle est plus petite en arrière qu'en avant. Trong trường hợp trượt cũ rồi đó thì nó biến dạng cái thân đốt sống, thì cái bờ cái chiều cao của bờ trước thân đốt sống nó lớn hơn cái chiều cao của bờ sau thân đốt sống. Le disque il a la même hauteur en avant qu'en arrière. Và cái khoảng đĩa đệm này trước sau nó bằng nhau, En général, les glissements récents ils risquent de s'aggraver, les glissements anciens ils ne s'aggravent plus. En général, les glissements récents ils peuvent continuer à s'aggraver, alors que les glissements anciens avec cet aspect-là ils sont stables, ils ne bougent plus. Thông thường thì nếu đối với trường hợp mà trượt thấp như vậy á thì cái tổn thương nó sẽ diễn tiến lúc nó càng tăng dần. Còn những cái trường hợp là trượt mạnh vậy rồi thì cái tổn thương nó start rồi, nó ổn định, nó cố định rồi, nó sẽ không diễn tiến nặng hơn. Là, par exemple, c'est un glissement ancien, il y a des érosions des plateaux vertébraux importants. Ví dụ đây là một cái trường hợp là nó trượt và trượt cũ rồi, chúng ta thấy gì? Nó khuyết cái bờ của thân đốt sống. La vertèbre elle est plus petite en arrière qu'en avant. Cái thân đốt sống này nó xẹp phía sau so với bờ trước. Le traitement c'est surtout un traitement médical. Điều trị trong trường hợp này thì đa phần là điều trị nội khoa. Anti-inflammatoire, le corset d'immobilisation. Kháng viêm và cho chúng ta đeo cái đai để cố định. Arrête le sport. Hạn chế giảm những vận động về thể thao. Les chirurgiens ils aiment bien opérer les spondylolisthesis. Nếu mổ trong trường nào là có những cái triệu chứng thần kinh Il n'est pas prouvé que ce soit utile. và không chứng cái mổ này không chứng minh là có hiệu quả. Comme souvent en chirurgie du rachis, le plus souvent la chirurgie du rachis ça ne sert à rien. Đa phần là những cái mổ về cuộc sống mà chả là cái gì hết. En tout cas pour les pathologies dégénératives, l'hernie discale, il n'est pas prouvé que ce soit utile. Les spondylolisthésis, il n'est pas prouvé que ce soit utile. Cũng giống như là những bệnh lý về thoái hóa, ví dụ như là thoát vị đĩa đệm nha, thì trong cái thoát vị đĩa đệm nó thực sự mổ có hiệu quả hay không? Cũng giống như trong cái trường hợp trường như vậy mổ có hiệu quả hay không? Bon, il y a des signes, s'il y a des signes neurologiques, si les symptômes ils s'aggravent rapidement, ou bien si c'est un sportif professionnel, à ce moment-là on peut opérer, on peut fixer le L5 et 5. Trong những trường hợp ví dụ như là có triệu chứng về thần kinh, ví dụ như là cái tổn thương nó diễn tiến nhanh và nặng hơn, hoặc là những cái trường hợp mà đứa nhỏ đó là những cái vận động viên thể thao chuyên nghiệp, thì trong trường này có thể mổ để cố định giữa S5 hay là 5 và S1 lại với nhau. Un autre problème fréquent c'est le torticolis. Một cái bệnh cảnh khác thường gặp hơn đó là vẹo cổ. Souvent il y a des torticolis congénitaux qui sont là dès la naissance, dans les premières semaines de vie. Có một cái dạng là vẹo cổ và bẩm sinh thì nó xuất hiện ngay sau sinh hoặc xuất hiện vài tuần sau sinh. La cause la plus fréquente c'est une fibrose du muscle sternocleidomastoïdien dans les premières semaines de vie. Cái nguyên nhân thường nhất đó là sơ hóa của cái cơ SCM, cái cơ đồng trũng trong vòng vài tuần đầu sau sinh. Souvent la clinique elle est typique, hein, c'est un nouveau-né au premier mois de vie, il a la tête tournée, on peut palper une masse dans le sternocleidomastoïdien.
Đó thì một bệnh cảnh điển hình là một đứa nhỏ sanh ra trong khoảng vài tuần đầu sau sanh, thì đứa nhỏ cái cổ nó vặn qua một bên, và khi chúng ta sờ cái vị trí cơ ức đồng tử nó có một cái khối ở ngay vị trí cơ ức đồng tử đó. Si on fait pas d'imagerie, si on fait une échographie, Có thể thường là không cần chẩn đoán nặng, có thể chúng ta làm siêu âm. le traitement c'est un traitement orthopédique, Điều trị đó là điều trị về chỉnh hình, pas de chirurgie. không có mổ. Plus rarement, il y a d'autres causes de torticolis, il y a les malformations vertébrales, les hémivertèbres par exemple. Có những cái nguyên nhân khác hiếm hơn của cái bèo cổ, có thể những bất thường bẩm sinh, ví dụ như là cái tật bất thường bẩm sinh hay cái việc khác ở trong cuộc sống của cuộc sống cổ. Rarement, il y a des infections rachidiennes, spondylodicites, des infections ORL. Hoặc là nguyên nhân khác là hiếm hơn, đó là những cái nhiễm trùng, hoặc là những cái nhiễm trùng cuộc sống, hoặc là nhiễm trùng của cái vùng tai mũi họng. Les lésions post-traumatiques, bien sûr. Sau chấn thương. Rarement les tumeurs intramédulaires, rarement les malformations de caries, rarement les tumeurs de la fosse postérieure. Hoặc những nguyên nhân khác có thể hiếm hơn, có thể là một cái khối u của tủy, khối u của sau, hoặc là bất thường Chiari nó gây cạnh cổ. Voilà, torticolis congénitale. Đây là một cái bèo cổ bẩm sinh. En échographie, on va trouver une masse fibreuse dans le tiers inférieur du sternoclénum mastoïdien par ici. Trên đây là một cái bèo cổ bẩm sinh, thì trên siêu âm chúng ta thấy gì? Chúng ta thấy một cái mát Nephrogen nằm ở trong 1/2 dưới của cái cỡ đồng trùng. Au début, la lésion peut être un peu vasculaire, puis après, les vaisseaux disparaissent, la lésion diminue de volume. Đầu tiên, cái khối này nó sẽ là có Nephrogen, rồi nó có thể tưới máu, sau đó thì từ từ nó thoái chuyển, nó sẽ bốc tưới máu đi, nó co nhỏ lại. Là, on voit différents exemples, toujours la même chose. Luôn luôn trong trường hợp này luôn luôn là như vậy. On compare les deux côtés pour être sûr. Le muscle est plus gros d'un côté que de l'autre. Chúng ta làm, nhưng mà chúng ta làm thì chúng ta siêu cái bên cạnh nữa, đối bên để chúng ta so sánh hai bên thế nào. Rarement, il y a des malformations de la charnière, comme ici. Đôi khi là bèo cổ do những bất thường bẩm sinh của vấn đề trong cổ. Voilà, par exemple, de ce côté c'est normal, il y a la masse latérale de C1. La masse latérale de C1 elle est soudée au condyle occipital. Ví dụ cái trường này thì đây là khối răng, đây là răng C2, đây là cái lỗ trọng, thì đây là cái khối bên của C1 bình thường, còn bên này cái khối bên của C1 nó dính vào cái lỗ trọng. D'autres causes, parfois il y a des infections ORL qui vont se compliquer de torticolis. Một nguyên nhân khác có thể là biến chứng của những cái nhiễm trùng vùng tai mũi họng nó gây ra một cái bèo cổ. On a une subluxation C1-C2, une rotation entre C1 et C2. Đó, một cái nhiễm trùng vùng tai mũi họng nó gây một cái biến chứng, đó là một cái bán chập giữa C1 và C2. Puis un élargissement de l'espace entre l'odontoïde et l'arc antérieur de C1. Và trong cái chập xoay như vậy thì cái khoảng cách giữa mặt sau của cung trước C1 với bờ trước của móng răng nó sẽ tăng khoảng cách lên, cái khoảng cách nó sẽ trên 5 mm. Si on fait un scanner au IRM, on aura un épaississement des parties molles en avant du rachis, apicale supérieure, autour de l'odontoïde aussi. Nếu trong trường này là làm cầu ống từ thì chúng ta có thể thấy là cái mảng của dày, cái phần mô mềm trước cuộc sống cổ ở vùng hầu, hoặc là dày mô mềm quanh cái móng răng. Traitement, c'est les antibiotiques, l'immobilisation. Điều trị là kháng sinh và cố định. Là, donc, c'est un torticolis. Đó là bèo cổ này. L'épaississement des parties molles un petit peu. Hơi dày mô mềm một xíu. Un peu autour de l'odontoïde, du C1. Đây, cái móng răng này hơi xoay. Et une rotation entre C1 et C2. Nó xoay giữa C1 và C2. Ça va jusque là? Các anh chị thấy có vấn đề gì không? Ổn, vẫn ổn chứ hả? Torticolis congénitale, c'est fréquent en pédiatrie. Si vous travaillez dans un service de pédiatrie, vous en voyez souvent. Les autres causes, c'est plus rare. Vous cherchez notamment des malformations vertébrales. Những cái bèo cổ bẩm sinh thì rất thường gặp ở con nít. Nếu làm gì thì các chị gặp cái này nhiều. Và cái nguyên nhân của nó là như ông nói là cái sơ hóa của cơ SM, đó là cái xuất huyết ở trong cơ SM, sau đó nó diễn biến là sơ hóa, nó gây bèo cổ thì gặp rất là nhiều ở trẻ con, ở trẻ sơ sinh. Và những nguyên nhân khác có thể là những bất thường bẩm sinh của cuộc sống. Une pathologie plus rare, c'est spécial à la pédiatrie, c'est les calcifications discales idiopathiques.
Và một bệnh lý khác hiếm hơn đó là một cái tình trạng là đóng môi nguyên phát vô căn của cái địa đệm. Surtout entre 5 et 12 ans, plus fréquent chez le garçon. Đa phần nằm trong cái nhóm từ 5 đến 12 tuổi và con trai nhiều hơn con gái. Surtout rachis cervical, parfois thoracique. Đa phần là cuộc sống cổ, đôi khi ở cuộc sống ngực. Aussi, c'est favorisé par des infections ORL. Yếu tố nguy cơ của nó là những nhiễm trùng về tánh nhọn. On aura des douleurs, une fièvre modérée, Đau cột sống, sốt nhẹ, des sédimentation augmentée. Bé vặn. En imageur, on aura une calcification du disque et éventuellement une hernie discale en avant ou en arrière du disque. Và trên hình ảnh chúng ta thấy gì? Chúng ta sẽ thấy là đóng môi của cái đĩa đệm có thể kèm theo thoát vị đĩa đệm ra trước hoặc ra sau. L'hernie discale, elle peut être volumineuse, elle peut être impressionnante en imagerie, mais ça régresse spontanément sous traitement médical. Và cái thoát vị đĩa đệm này trên hình ảnh có thể rất là vượt, nhưng mà nó tự thoái chuyển đi, điều trị với nội khoa thì biến mất đi. Là, par exemple, vous avez une calcification discale avec une hernie discale qui part en avant. Ví dụ đây là một ví dụ đó là cái hình ảnh của một cái đóng môi của đĩa đệm và cái đĩa đệm nó bị thoát vị ra trước. Ça, en général, c'est bénin, un traitement médical, mais ça passe en quelques semaines. Và cái trường này nó làm tính thôi, điều trị nội khoa và nó biến mất sau vài tuần. Souvent, la calcification, elle disparaît complètement. Và thông thường là cái đóng môi này nó tự biến mất sau với điều trị. Là c'est le même. Tương tự. C'est un autre, ça peut être très gros. Một cái bệnh khác có thể tương tự là rất là bự, nó có thể phía sau. Grosse hernie qui comprime un peu la moelle. Nó thoát vị ra phía sau và nó chèn ép tủy. Il y a eu un traitement médical et ça a presque complètement régressé. Và điều trị nội khoa và nó diễn tiến gần như trở về bình thường. Anti-inflammatoire et puis immobilisation. On attend. Điều trị nội khoa là gì? Điều trị nội khoa là kháng viêm và cố định cuộc sống cổ và chờ. Ça peut se voir aussi chez les sportifs professionnels. Quand il y a des micro-traumatismes répétés, on peut aussi avoir cette pathologie. Có thể là những cái bèo cổ do nghề nghiệp, nghĩa là do cái tư thế nghề nghiệp kéo dài và dẫn đến cái bèo cổ. Vous avez déjà vu, vous, Cái này sẽ thấy ça, rồi. c'est comme ça? Các anh chị bao giờ thấy cái đóng môi đĩa đệm như vậy chưa? Các chị bao giờ thấy đóng môi đĩa đệm chưa? C'est pas très fréquent. Không thấy nghĩa là nó hiếm lắm. Bon, les malformations vertébrales, c'est plus fréquent. Cái bất thường bẩm sinh của thân đốt sống thì gặp thường hơn. Il y a plein de formes différentes. Có nhiều dạng khác nhau. Ça peut être asymptomatique, Có thể là không có triệu chứng, des déformations du rachis, có thể biến dạng cuộc sống, des douleurs, đau, parfois des complications neurologiques. đôi khi nó gây biến chứng về thần kinh. Quand on trouve une malformation vertébrale, il faut chercher une malformation de la moelle épinière. Khi mà có bất thường bẩm sinh cuộc sống thì tìm xem là có bất thường bẩm sinh của tủy hay không. Parfois, ça peut poser plein de diagnostics différentiels avec des fractures. Và đôi khi những cái bất thường bẩm sinh cuộc sống này khi thấy để đặt ra cái vấn đề cho nó phân biệt với chấn thương. Voilà, différentes sortes. Là, c'est une hémivertèbre. Nhiều dạng khác nhau, cái đó là cái vi đặc thép nửa cái đốt sống. Elle peut être séparée, il peut y avoir des disques, ou bien elle peut être soudée à un corps vertébral. Cái nửa thân đốt sống này nó có thể tách biệt với cái thân đốt sống bình thường bằng cái đĩa đệm, hoặc là cái nửa thân đốt sống này nó dính vào cái thân đốt sống bên trên hoặc bên dưới. C'est souvent multiple. Thường là nhiều tầng. Parfois, c'est compensé. Hein, si il y a une ici, une là, il n'y a pas de grosse déformation. Đôi khi nó bị nhiều tầng như vậy, nhưng mà một cái nó bị bên phải, cái bị bên trái thì nó sẽ bù trừ với nhau, cho nó không bị biến dạng của cuộc sống. On va avoir des fusions des corps vertébraux, Dính thân đốt sống. des
blocs vertébraux, Bloc vertebral là chính thân đốt sống. notamment en cervical. Thường gặp ở đoạn cổ. Cervical, quand il y a plusieurs vertèbres soudées, on appelle ça le syndrome de Klippel-Feil. Klippel-Feil, cái hội chứng Klippel-Feil là cái dính nhiều thân đốt sống ở đoạn cổ. Alors là, on a des vertèbres en aile de papillon, on voit pas bien, mais il manque la partie antérieure du plan vertébral. Có thể là chúng ta thấy là cái thân đốt sống dài cánh bướm. Cái thân đốt sống dài cánh bướm thì nó sẽ mất cái đoạn ở giữa, cái phần giữa của thân đốt sống. Voilà une hémivertèbre ici. Cái đó là nửa thân đốt sống. Voilà, ce sont multiples, vous voyez, il y a plusieurs anomalies. Nhiều cái bất thường khác nhau dính vô trùng. On va avoir des fentes sagittales au milieu des vertèbres. Có một cái đoạn giữa sa giữa thân đốt sống. À chaque fois qu'il y a des malformations latérales comme ça, vous regardez la moelle épinière. Nếu có bất thường của cuộc sống như vậy thì luôn luôn phải xem có bất thường của cái tủy này không. Ici, les petites cérémomyélies ou une kyste intramédulaire, mais il peut y avoir d'autres pathologies. Trong giờ này đó là cérémomyélie, nó là cái nang, cái động ống tủy, và đôi khi nó có những bất thường khác trong tủy. Voilà, c'est le même enfant, je pense. Grosse malformation vertébrale compliquée. Đây là một cái bất thường bẩm sinh, nhiều cái thân đốt sống dính lại với nhau, nhiều dạng nó dính lại với nhau. Voilà un autre, les hémivertèbres ici. Đó là nửa thân đốt sống. Encore l'hémivertèbre, donc cette partie du plan vertébral. Nửa thân đốt sống nó mất một phần của thân đốt sống thế này. Ça entraîne des déformations du rachis. Nó gây biến dạng cái cuộc sống. Là, il n'y a pas de malformation médulaire associée, mais vous voyez qu'il y a des lésions multifocales. Trong trường này thì nó không có kèm các bất thường ở trong tủy, nhưng mà bất thường của cuộc sống nó nằm ở nhiều tầng. La vertèbre en aile de papillon typique avec les deux ailes de papillon et la fente au milieu. Đây là tiểu hình của một cái thân đốt sống dạng cánh bướm, nó có hai cánh ở bên và có một cái phân, một cái đậm ở giữa. Ça peut être complètement asymptomatique. Thì có thể là hoàn toàn không có triệu chứng. Rarement, c'est associé à d'autres maladies. Il y a le syndrome d'Alagille, c'est une maladie hépatique de l'enfant. Đôi khi cái thân đốt sống dạng cánh bướm này nó kết hợp với bất thường khác, nó gọi là hội chứng allergy. Trong hội chứng allergy nó gồm có là tiểu sản đường mật ở trong gan, có thân đốt sống dạng cánh bướm và bất thường của tim, đó là hẹp động mạch phổi. Il ne faut pas confondre ça avec un tassement post-traumatique, mais l'aspect est assez typique. Trên cái dưới này đó là cái xác phân biệt với là cái xẹp thân đốt sống của chấn thương, còn cái trên này nó là điển hình của cái thân đốt sống dạng cánh bướm, phải phân biệt với lại nó không phải xẹp cho chấn thương. Là, ça ressemble un peu au cas tout à l'heure. Une hémiagénésie sacrée. Donc, quand il y a des malformations du sacrum, il faut chercher des malformations associées. Cái ca này thấy rồi. Trong giờ này chúng ta thấy là nó là bất sản một nửa của xương cùng, và khi có bất thường bất sản của xương cùng như vậy thì phải tìm xem là có kết hợp với bất thường của tủy hay là không. Là, il y a une ménagocèle intrasacrée. Và trong giờ này có một cái thoát vị màng tủy trước xương cùng. Associé à des malformations utériques chez la fille, enfin des doubles utérus. Và nó kèm theo một cái bất thường bẩm sinh của cái tử cung, là tử cung đôi. Ça, c'est un syndrome de Klippel-Feil avec des fusions multiples des vertèbres cervicales. Đây là hội chứng Klippel-Feil, nó là dính nhiều thân đốt sống cổ. Après, on peut avoir des pathologies, on sort un peu des malformations, on peut avoir des dysplasies osseuses qui touchent le rachis. Có thể khi mà bất thường của cuộc sống có thể là những bất thường bẩm sinh hình thái của thân đốt sống, hoặc nó nằm trong những cái bệnh lý của loạn sản xương, mà cái loạn sản xương đó nó có tổn thương trên thân đốt sống. C'est des pathologies rares et spécialisées, il y a beaucoup de sortes différentes, c'est un peu compliqué. Những cái dysplasie của hệ xương này rất là nó là hiếm và nó có nhiều dạng khác nhau. Certaines de ces pathologies donnent des platies spondyliques, des corps vertébraux aplatis, allongés d'avant en arrière. Một số loại loạn sản hệ xương có thể tổn thương trên thân đốt sống, nó làm dẹp các thân đốt sống, toàn bộ các thân đốt sống nó dẹp, nó tăng đường kính trước sau. Ça peut entraîner des compressions médulaires, des rétrécissements canalaires importants. Và nó có thể làm hẹp ống sống, nó gây chèn ép tủy.
Il y a différentes sortes. Il y a de l'achondroplasie aussi qui donnera plutôt des sténoses utéroccipitales, des sténoses lombaires. Và có nhiều dạng khác nhau, trong đó cũng có thể là cái achondroplasia. Thì cái achondroplasia nó có thể là hẹp cái lỗ chỏng, rồi hẹp cột sống thắt lưng cái trẻ ấp tủy. Certaines maladies de Surcharpe, une mucopolysaccharidose, la maladie de Morquio par exemple, mucopolysaccharidose. Và những bệnh lý khác, ví dụ những bệnh lý về sụt sạc, những bệnh lý về chuyển hóa như MPS là mucopolysaccharidosis, cái tiếp 4 đó là Morquio, thì trong trường đó nó có cái biến dạng của cột sống của trẻ ấp tủy. Là, c'est une achondroplasie, par exemple, c'est une sténose utéroccipitale, c'est une complication très fréquente, avec des signes de souffrance de la moelle. Đây là một cái hình của cái achondroplasia, đó là biến chứng của răng cột sống cổ, là cái mố răng nó lên trên và cái lỗ chỏng bị chèn ép hẹp, nó gây suy tủy, nó gây chèn ép, gây đau tủy cổ. La mucopolysaccharidose, c'est un élargissement des espaces du verre chauffe-commun, un œil glycentraux. Đây là MS, MPS tiếp cổ, nó gây giảm các quan về Soroban ở các nhân sáng trung tâm. L'épaississement de l'espace épidural avec une compression médulaire. Nó làm nó dày cái khoang ngoài bằng cứng và nó chèn ép tủy. Ça va, les malformations? Cái bức tường bẩm sinh các anh chị thấy nha, có vấn đề gì không? Malformation vertébrale, chercher une malformation de la moelle sous-jacente. Nếu bất thường bẩm sinh, bất thường hình thái của cuộc sống thì cần đi tìm bất thường bẩm sinh của tủy phía dưới, có hay không? Les dysplasies osseuses, c'est souvent des enfants qui sont un peu vilains, mal formés, petits, qui peuvent faire des complications avec des compressions médulaires. Còn những cái trường hợp mà dysplasia của âm sản hệ xương thì những đứa nhỏ nó biến dạng hơi nhỏ, nó lùn, thì trong trường đó nó có thể gây một cái tình trạng là chèn ép hẹp cột sống trên trẻ tủy kèm theo. Une autre pathologie plus fréquente, c'est la maladie de Scheuermann. Cái bệnh lý thường gặp hơn có thể là Scheuermann. On aura des problèmes du cartilage de croissance sur les niveaux des plateaux vertébraux. Cái Scheuermann này nó là nằm trong cái bệnh lý osteochondrose, là cái bệnh lý nó tổn thương lên cái sụt tiếp hợp, cái sụt tăng trưởng, và đối với thân sống, cái sụt tăng trưởng nó sẽ là tổn thương ở cái cao nguyên thân sống. Cái cao nguyên là cái mặt bề mặt của thân sống, bề mặt trên và bề mặt dưới của thân sống, nó gọi là cái cao nguyên thân sống. C'est plus fréquent chez le garçon, c'est favorisé par l'obésité. Thường gặp ở con trai và đặc biệt là những đứa béo phì. Ça peut être complètement asymptomatique, on voit souvent ça sur les radios simples. Mà có thể hoàn toàn không có triệu chứng, tình cờ chúng ta phát hiện được trên X-quang mà thôi. Ça peut se compliquer de syphose dorsale, l'augmentation de la courbure de la dorsale. Nó có thể gây biến chứng là gây gù cột sống ngực. Sur les radios simples, on verra des plateaux vertébraux irréguliers. Trên X-quang bổ điện chúng ta thấy là cái bờ của thân sống nó sẽ không đều. Des déformations des vertèbres. Biến dạng cái thân sống. Hernie intraspongieuse, la disque qui rentre dans les plateaux vertébraux. Phát biệt trong thân sống, nghĩa là những cái bờ, cái plateau vertebral nó không đều, nó bị lõm xuống. Nó gọi là những cái small node. Ça peut se compliquer des hernies discales éventuellement. Nó có thể gây biến chứng là thoát vị đệm. Là, les lésions de la maladie de Scheuermann. Đây là tổn thương của Scheuermann. Des plateaux vertébraux irréguliers, des hernies intraspongieuses. Đây là hình ảnh của cái plateau vertebral, cái cao nguyên thân sống không đều, nó bị sơ và nó có những cái thoát vị trong xương cốt, nên những cái small node. Des pincements discaux. Cái đĩa đệm nó xẹp lại. Un aplatissement en avant des corps vertébraux qui peut se compliquer de syphose. Và nó sẽ xẹp cái bờ trước của thân sống, nó gây ra một biến chứng là gù. Quand il y a une syphose, on peut mesurer l'angle de la syphose. Khi mà bệnh nhân bị gù, chúng ta có thể đo cái độ gù của cột sống ngực. Là, Scheuermann avec des hernies intraspongieuses, des pincements discaux. Và đây là một hình ảnh của Scheuermann. Chúng ta thấy là có hình ảnh của xẹp các vỉa đệm, đồng thời có hình ảnh của thoát vị vào trong xương cốt, small node. Habituellement, il n'y a pas de traitement, on donne un traitement antalgique. C'est très rare qu'il faille opérer. Quand il y a une syphose importante, c'est pas opérer, on donne pas. Về điều trị thì thông thường không điều trị gì hết, hoặc có thể điều trị là giảm đau thôi. Tuy nhiên những trường hợp mà đứa nhỏ nó bị gù quá mức thì người ta có thể mổ để điều trị cái gù cho nó.
quand je fais des IRM, je vois des dernières phrases conjures, j'en parle même pas tellement c'est fréquent. Cái bên Tây thì cái soma là rất dễ gặp đối khá nhiều, đúng không? Cho nên là đưa cho thấy là cả trên X quang và cả trên điện tử cái soma này gặp chỗ đây. Bên Tây thì gặp nhiều. Đó. Anh chị có câu hỏi gì về cái soma thì gì? La fréquence, c'est les scolioses. Thường gặp là cái mèo cuộc sống. Les scolioses idiopathiques de l'adolescent, il y a des scolioses qui sont dues à des causes particulières. Về cuộc sống thì nó sẽ hai nhóm là về cuộc sống vô căn ở những cái đứa lớn lớn xíu, và cái thứ hai là về cuộc sống có nguyên nhân. La scoliose, c'est une déviation latérale du rachis, comme ça, souvent vers la gauche. La scoliose, c'est une incurvation du rachis, comme ça. Cái về cuộc sống là gì? Về cuộc sống là cái cuộc sống nó bị theo của một bên, phần bên trái, nhưng ông chưa nói thì nói luôn. Về cuộc sống là phải có hai cái. Thứ nhất là cuộc sống bị theo sang bên ra phần trái, và bắt buộc phải có xoay trong cuộc sống. Trong cuộc sống nó bị xoay. Còn nếu về cuộc sống đơn thuần, cái cuộc sống nó về đơn thuần sang bên thì không phải là về cuộc sống. Nếu mà về cuộc sống thì phải là cuộc sống về sang một bên, ra phần bên trái kèm theo xoay trong cuộc sống. Pour parler de scoliose, il faut qu'il y ait une rotation des corps vertébraux les uns sur les autres, sinon on dit attitude scoliotique, c'est pas grave. Do đó, nếu đã nói tới về cuộc sống thì phải là cong sang bên và xoay cuộc sống. Nếu có cong hoặc không xoay thì người ta gọi là về cuộc sống về tư thế. Les gens qui ont une scoliose, quand ils se penchent en avant, il y a une bosse qui apparaît. Cái chậm đó là cuộc sống là kiểu lâm sàng. Một đứa về cuộc sống thì mình cho đứng nó gập cái người xuống như vậy thì cái lưng của nó sẽ gù lên, giống như là cái gù của là nó lật vào bên, nó có cái độ gù lên. Pas de bosse, c'est pas une scoliose. Đó là khối gù của scoliose. Quand elle se penche en avant, il y a une bosse qui apparaît, mais c'est une vraie scoliose. C'est dû à une rotation des corps vertébraux. Tại vì đó, khi mà đứa nhỏ nó tập người ra phía trước một cái, do cái dòng sống nó bị xoay, cái khung sườn hai bên nó lật với nhau nên nó tạo thành cái pose, cái u gù của cuộc sống. Si on met un fil à plomb comme ça, on voit que la colonne elle a tendue. Đó, về cái hình thẳng đứng thẳng này, chúng ta coi cái cuộc sống nó về nó như thế nào. Le plus souvent, elles sont idiopathiques. Đa phần là vô căn. Et les causes secondaires, notamment les spondylodycites, ça peut être un traumatisme. Và những cái nguyên nhân thứ phát có thể là viêm thân sống đi đệm hoặc là chấn thương. Rarement, il y a de malformations, les lipomes intracanalaires, par exemple, en dorsale. Đôi khi hiếm hơn đó là những mối tình bẩm sinh, ví dụ như là những cái lipom trong ống sống. Rarement des tumeurs intramédulaires ou intramuraires. Và hiếm hơn có thể là những cái u trong tủy hoặc u trong ống sống ngoài tủy. Habituellement, c'est idiopathique, il n'y a pas de cause, on ne fait pas de choses particulières, notamment pas d'IRM. Những cái trường hợp đa phần đó là cái idiopathic, thì idiopathic này thì thông thường là không cần phải khảo sát tiếp tục từ. Par contre, si ça débute très tôt, bien avant l'adolescence, il y a des signes neurologiques, des douleurs, de la fièvre, il faut faire une imagerie. Nếu nó về cuộc sống kèm theo những cái dấu hiệu khác, ví dụ như xuất hiện quá sớm là có dấu hiệu thần kinh hoặc đau hoặc là sốt, thì trong trường này coi chừng đó là cái về cuộc sống thứ phát, thì lúc đó phải đi làm thì nó là tìm cái nguyên nhân của nó là cái gì. Thì cái về cuộc sống vô căn không bao giờ phải đau. Dans les scolioses idiopathiques, on va faire une imagerie parce que la scoliose risque de s'aggraver, surtout à l'adolescence, à la puberté. Đối với cái về cuộc sống thì chúng ta làm cái nói nặng để đánh giá, thì cái về cuộc sống vô căn thông thường sẽ tăng lên, đặc biệt là trong cái giai đoạn đứa nhỏ dậy thì thì cái độ về cuộc sống sẽ tăng lên rất là nhanh trong cái giai đoạn đứa nhỏ dậy thì. Il y a plusieurs mesures à faire. On va mesurer l'angle de la scoliose. Có nhiều cái để chúng ta phải đo. Chúng ta đầu tiên chúng ta là đo cái độ về của cuộc sống. Et on va apprécier l'état de la maturation osseuse. Est-ce que l'enfant n'a pas fini de grandir? S'il n'a pas fini de grandir, ça risque de s'aggraver. Chúng ta sẽ đo cái độ về cuộc sống. Thứ hai, chúng ta đánh giá là cái sự trưởng thành của xương như thế nào. Nếu
cái vẹo cuộc sống mà cái xương chưa trưởng thành, nghĩa là cái xương nó còn phát triển nữa, thì cái độ vẹo cuộc sống nó còn tiếp tục tăng nữa. En général, on utilise le test de Risser. Le test de Risser, on regarde l'ossification des iliaques par ici. Thông thường để đánh giá cái sự trưởng thành của hệ xương của cuộc sống đó, chúng ta làm cái test Richter. Cái test Richter là chúng ta nhìn cái nhân cốt hóa ở màu chọc. On n'a pas besoin de faire une étude de la osseuse sur le poignet, par exemple. On voit bien souvent la maturation osseuse au niveau des iliaques. On voit déjà sur les modes radiographiques de la colonne. Thông thường chúng ta không cần phải đánh giá chụp cái bàn tay đánh giá thử xương, mà trên cái hình ảnh của cái cuộc sống thẳng này chúng ta thấy rõ được cái nhân cốt hóa của màu chọc rồi, thì chúng ta đánh giá cái mức độ phát triển của hệ xương như thế nào. On va faire des radiographies du rachis en entier, de face et de profil. Chúng ta sẽ chụp cuộc sống, toàn bộ cuộc sống tư thế đứng thẳng và nghiêng. C'est l'inégalité de longueur des membres inférieurs. On va commencer par compenser. On met un talon pour que les membres soient de longueur normale, et puis après on va mesurer les angles de la scoliose. Và khi mà chúng ta chụp toàn bộ cuộc sống, đánh giá cuộc sống này, nếu trong trường hợp hai cái chân đứa nhỏ nó bị lệch chiều cao, chân ngắn chân dài, thì lúc đó phải cho cái chân bên ngắn nó bằng với cái chân bên dài, nghĩa là phải bù trừ. Hai chân không bằng nhau thì phải bù trừ, chân nào thấp hơn, ví dụ chân này ngắn hơn chân kia 5 cm thì phải cho nó đứng trên đứng đệm 5 cm để hai chân nó bằng nhau, thì chúng ta đo cái độ vẹo cuộc sống nó chính xác. Ils ont souvent des radiographies de contrôle répétées quand ils n'ont pas fini de grandir. Và thông thường là chúng ta sẽ phải làm X-quang để mà control, để mà kiểm tra, theo dõi cái sự diễn tiến của cái vẹo này như thế nào. Chez la fille, pour limiter l'irradiation des seins, on fait des radios d'arrière en avant, postéro-antérieur. Ça, il y a moins de rayons qui arrivent sur les seins. Si on irradie beaucoup les seins, il risque de défaut de développement des seins. Đối với con gái thì để hạn chế cái sự tác động, cái sự nhiễm tiền trên tuyến vú, thì đối với con gái khi chúng ta chụp cái cuộc sống này, chúng ta sẽ chụp tư thế là tư thế sau trước, chụp tư thế sau trước để hạn chế sự tiếp xúc của TS vào cái tuyến vú để làm hại. Đối với con gái như vậy. Il faut essayer de mettre le moins de rayons possible. Và chụp với cái liều thấp nhất có thể được. Si on fait des radios normales, si on fait, il y a des techniques EOS, si vous connaissez, les chambres à fil, ça irradie pas beaucoup. Faire des radios de colonne en entier, ça irradie très peu. Đối với sau này thì chụp cuộc sống chúng ta có thể làm cái kỹ thuật là EOS. Thì cái máy chụp EOS này, cái nguyên tắc của nó là giống như là CT, mà nó kéo giống như cái hình kéo của Steno trên CT vậy đó, nhưng mà nó làm hai đường viền, một lúc nó làm hai đường viền, fast và profile, nó chạy thẳng lên từ trên xuống dưới luôn, cái liều nó sẽ thấp hơn, và trên khi mà chụp hai đường viền như vậy, nó cho chúng ta được cái hình giống như cái hình cuộc sống thẳng, đồng thời trên cái hình đó mình có thể tái tạo 3D được trên cái hình đó luôn. Đó là cái máy EOS, cái EOS này là máy của tay, thì có thể chụp toàn bộ cuộc sống và có thể chụp toàn bộ hai chi dưới, mà cái quan trọng là chụp ở tư thế đứng, vì luôn luôn đánh giá những cái bất thường về static, về độ vững của cuộc sống ở chi là chụp tư thế đứng, thì cái máy EOS này là chụp tư thế đứng. Thì cái chụp cái máy này thì đánh giá là cái liều kia sẽ thấp hơn nhiều so với chụp cái scan phụ điện của cái cuộc sống thẳng và nghiêng như vậy. On sait que la scoliose, elle s'aggrave rapidement au niveau de la puberté. Avant la puberté, ça s'aggrave très peu. Avant la puberté, ça va s'aggraver beaucoup. Do đó, đây là cái biểu đồ mà cái diễn tiến của vẹo cuộc sống trước giai đoạn dậy thì cái vẹo cuộc sống nó tăng không nhiều đâu, nhưng mà trong cái giai đoạn dậy thì cái mức độ vẹo cuộc sống tăng lên rất là nhanh, và sau khi dậy thì nó ổn định. C'est sûr qu'à ce moment-là, il faut les surveiller. Si ça s'aggrave trop vite, on est obligé d'opérer. Nếu trong cái giai đoạn này nè, phải theo dõi nếu mà cái mức độ vẹo cuộc sống nó diễn tiến quá nhanh trong cái giai đoạn này, thì phải xem xét cái chỉ định là có phải phẫu thuật để hạn chế cái mức độ vẹo cuộc sống cho hay không. Les formes plus modérées sont traitées par corset simplement. Nếu những cái nhóm cái dạng và nhẹ trung bình thôi thì thông thường điều trị bằng cái corset, là cho đứa nhỏ đeo một cái áo bằng nhựa cứng đó, để chỉnh cho giữ cho cái cuộc sống nó thẳng, nó đừng diễn tiến nặng hơn. Ça c'est le test de Risser. On regarde la fusion de la crête iliaque avec l'iliaque. Đây là cái test Richter. Cái test Richter này chúng ta sẽ xem xét cái sự cốt hóa của cái nhân cốt hóa màu chọc. Donc elle va
se souder progressivement de dehors en dedans. Và cái nhân cốt hóa này nó sẽ phát triển từ trong ra ngoài, và sau khi nó phát triển rồi thì nó sẽ dính vào cánh chồng từ ngoài vào trong. Donc c'est pas soudé, l'enfant va continuer à grandir et la scoliose risque de s'aggraver. Nếu chúng ta thấy được cái nhân cốt hóa này mà cái nhân cốt hóa này nó chưa dính hoàn toàn vào cánh chồng, chứng tỏ là cái hệ xương nó còn phát triển, mà cái hệ xương còn phát triển nghĩa là cái diễn tiến tại cuộc sống nó sẽ còn tiến triển nữa. Quand c'est entièrement soudé, il n'y a plus de risque d'évolution de la scoliose. Nếu khi mà cái nhân cốt hóa này đã dính vào cái màu chọc rồi, nghĩa là cái sự phát triển của cuộc sống ổn định rồi, nó không phát triển nữa, thì cái mức độ vẹn cuộc sống nó sẽ không tăng nữa, nó ngưng ở đó. Scoliose secondaire, due à des malformations vertébrales par exemple. Những cái vẹn cuộc sống thứ phát có thể là do những bất thường bẩm sinh của thân đốt sống. En plus des fusions costales, parfois associées aux malformations vertébrales. Bất thường bẩm sinh của cuộc sống có thể kèm theo những trường này là bất thường bẩm sinh của các khung sườn. On a aussi des vertèbres. Đó là bất thường bẩm sinh ở những vertèbres của thân đốt sống. Ce que j'ai dit. Alors on va mesurer l'angle de la scoliose. Bây giờ chúng ta sẽ đo cái độ cong của vẹn cuộc sống. On prend la vertèbre qui est le plus penchée en haut, la vertèbre qui est le plus penchée en bas. On va mesurer l'angle entre les deux. Chúng ta đo cái độ cong, nghĩa là cái góc cốt này đó, thì chúng ta sẽ lấy hai thân đốt sống, là cái thân đốt sống nào nó nghiêng nhiều nhất bên trên và thân đốt sống nào nó nghiêng nhiều nhất bên dưới. Alors, il peut y avoir une courbure ou plusieurs courbures. Một đứa vẹo bị cuộc sống, cái vẹo cuộc sống có thể là chỉ có một cặp vẹo thôi, hoặc nó có thể có hai hoặc nhiều cặp vẹo. Il y a deux courbures, ça peut être équilibré ou déséquilibré. Si on met le fil à plomb, quand c'est équilibré, ça va tomber droit. Si c'est déséquilibré, ça va tomber sur le côté. Nếu trong những trường hợp mà nó có hai đoạn vẹo như vậy, thì cái cuộc sống vẹo này có thể là vững hoặc không vững. Chúng ta đánh dấu vững hoặc không vững là chúng ta kéo cái đường từ trên này đi thẳng xuống. Nếu cái đường này nó chạy thẳng, cái đường này cuộc sống nó chạy qua giữa của cái xương phùng thẳng xuống, thì coi như là cuộc sống nó vững. Còn nếu cái đường này nó là một bên, nghĩa là vẹn cuộc sống không vững. On peut aussi mesurer la rotation des vertèbres sur la radiographie de face. Và trên cái quang thẳng chúng ta sẽ đánh giá là mức độ xoay của thân đốt sống. On va regarder la position de l'épineuse par rapport au pédicule, on va voir combien ça tourne. Đây là cái thân đốt sống bình thường, đây là hai cái chân cung và đây là bố gai. Thì chúng ta đánh giá xem là sự di chuyển của bố gai này so với cái chân cung này như thế nào. Nó chạy từ nó chạy ra thì sẽ chia nhiều mức độ xoay của thân đốt sống. Éventuellement, on peut faire des clichés complémentaires. D'habitude, on fait juste face, profil, debout. On peut éventuellement faire des clichés complémentaires. Khi mà đánh giá lại cuộc sống thì chúng ta chụp cái cuộc sống thẳng và nghiêng, tư thế đứng. Ngoài ra chúng ta có thể chụp thêm những cái hình khác để hỗ trợ complémentaire và cung cấp thêm thông tin cho cái bài cuộc sống này. Faire des clichés dynamiques en se penchant sur le côté. Chúng ta có thể làm những cái hình x-quang bending là động, nghĩa là một đứa bé cuộc sống chúng ta cho nó đứng, nó nghiêng cố hết sức sang bên trái, bên phải, nghiêng hết qua bên trái, vẫn là cuộc sống thẳng luôn, để đánh giá cái cuộc sống nó còn độ dẻo hay không, để đánh giá cái khả năng điều chỉnh cho nó. Alors, quand on pense à une scoliose non idiopathique, on peut chercher une lésion osseuse, comme une tumeur osseuse, un ostéomastéoïde par exemple sur le vertèbre, qui est responsable d'une scoliose douloureuse, ou bien une IRM, c'est des signes neurologiques. Nếu chúng ta nghĩ là một cái về cuộc sống có nguyên nhân, không phải về cuộc sống vô căn, thì lúc đó chúng ta phải đi tìm nguyên nhân. Nếu chúng ta nghĩ đến một cái tổn thương của xương thì chúng ta có thể làm cái CT, ví dụ như là một cái osteoma, là nó gây đau, và nó gây đau như vậy thì gây ra cuộc sống thì làm CT để tìm tổn thương xương. Còn nếu nghĩ là tổn thương của tủy thì chúng ta làm cái cuộn tử. Là, je vous ai déjà montré celle-là, donc une grosse scoliose.
adolescente de 14 ans. Cái này tôi đã cho thấy rồi, là đây là một cái trường hợp mà nó bị đè cuộc sống rất là nặng ở đoạn ngực. Les radiographies ne sont pas normales du tout, mais la rachine est élargie. X-quang hoàn toàn không bình thường và chúng ta thấy là giãn chỗ ống sống, giãn chỗ ống sống. Celle-ci, elle a l'hypo intracannulaire. Và trên cái CT chúng ta thấy là cái khối mở trong ống sống. Là, c'est une scoliose sur une syringomyelie calcaire. Đây là cái bẹo cuộc sống trong trường hợp là cái Chiari kèm theo với giãn của trung tâm tủy. Le neurofibromatosis type 1 aussi qui donne des scolioses. Cái trong trường hợp cái AF1 neurofibromatosis type 1 thì nó cũng có cái đoạn giãn xương nó gây cái tình trạng bẹo cuộc sống. C'est un des critères diagnostiques, notamment c'est assez fréquent dans la neurofibromatosis, la scoliose. C'est des critères diagnostiques. Đó là cái chẩn đoán này thì tôi biết khá dễ. Trong cái AF1 thì có nhiều tổn thương, thì trong cái tổn thương đó nó có cái đoạn giãn xương và có thể gây ra bẹo cuộc sống. Souvent des déformations des côtes associées. Có thể biến dạng của cái xương sườn kèm theo. C'est la même. Là cũng bệnh nhân đó. Les trous de conjugaison qui sont élargis, il y a des pseudoméningocètes qui passent par le trou de conjugaison. Trong những cái trường hợp này thì nó đoạn giãn xương thì nó có cái hình ảnh là giả của cái thoát vị, là nó có một cái bệnh lý nó gọi là giãn túi màng cứng. Khi những cái túi màng cứng này nó phình to, nó giãn ra, nó chui qua các lỗ liên hợp. Đó là hình ảnh cái bệnh lý trong cái AF1 có. Dans la neurofibromatosis, les scolioses sont souvent sévères, rapidement évolutives, donc on peut être obligé de les opérer. Trong cái bẹo cuộc sống AF1 thông thường là nó diễn biến rất nhanh và rất là nặng, thì nó có chỉ định là mổ để hạn chế cái mức độ bẹo cuộc sống cho đứa nhỏ. Après, classiquement, dans les scolioses douloureuses de l'enfant, on peut chercher un ostéoïde, une petite tumeur osseuse. Đây điển hình, nếu một bẹo cuộc sống mà đau ở một đứa nhỏ thì chúng ta phải tìm tổn thương, và điển hình đây là một cái osteoblast nó gây đau, u xương nó gây đau và bẹo cuộc sống. Ça peut donner des douleurs nocturnes qui sont calmées par aspirine. Cái này thì nó sẽ gây đau ban đêm và nó giảm đau với aspirin. Au scanner, on a trouvé une lacune osseuse avec souvent une calcification à l'intérieur et une condensation autour. Trên CT chúng ta thấy là gì? Nó có một cái nhân, trong cái nhân này là bị xương và kèm theo cái đốt ống môi và nó đặt xương vẫn tạo xương xung quanh cái tổn thương này. Ça fixe en scintigraphie osseuse. Trên xạ hình xương thì nó sẽ phát thuốc. Traitement il est chirurgical. Điều trị có thể là phẫu thuật. Éventuellement radiologique, on peut faire une alcoolisation, on peut essayer de faire une résection en bloc sous scanner de la lésion. Trước điều trị có thể phẫu thuật, còn bây giờ có thể làm cái nó là can thiệp là dưới CT chúng ta có thể đâm vào và bơm cồn vào để mà hủy cái nốt cái nhân đi. Bon, dans les scolioses, habituellement, il n'y a pas de cause, c'est idiopathique, c'est chez l'adolescent. Les radios simples suffisent. Thông thường những cái bẹo cuộc sống ở cái nhóm adolescent thì đa phần là bẹo cuộc sống idiopathic. Le traitement, habituellement, c'est surtout l'immobilisation, le corset qui est adapté à l'enfant. Và cái điều trị chủ yếu là điều trị về orthopedic, là nó có những cái con xe như thế này để thích hợp adapté với từng đứa nhỏ và từng giai đoạn đứa nhỏ. Seulement dans les formes sévères, on va faire une fixation par tige de Harrington, par exemple. Những cái trường hợp nặng thì có thể là có một mổ với cái phẫu thuật này để mà cố định, để nắn lại cái cuộc sống. Des questions là-dessus? Các chị có câu hỏi nào về cái khúc này không? C'est fréquent ici aussi, Je pense que vous, plus souvent, vous avez des spondylodicites, des pathologies comme ça. Mais... Các chị có hỏi vấn đề không? Continue. Tiếp không? Pas de fin. Không nói à? Parler un peu de la charnière crânio-vertébrale, ça se pose souvent des problèmes radiologues. Charnière crânio-vertébrale. Tiếp theo là cái vấn đề là cái bản lề chẩm cổ. Cái bản lề chẩm cổ luôn luôn cái vấn đề khó của bác sĩ cho đó. Avec l'anatomie normale, il y a différents angles à connaître, pas beaucoup.
Đối với cái bản lề chẩm cổ này nó có những cái góc đo bình thường, chúng ta phải nắm được những cái góc đo đó ở cái vùng cổ này. Beaucoup de pathologies possibles. Có vị trí này có thể nhiều vị. Notamment chez l'enfant, les malformations osseuses de la charnière. Ở con nít thì có thể là có những bất thường bẩm sinh của xương ở cái vị trí bản lề chẩm cổ. Au niveau de la charnière, vous allez regarder différentes choses. Vous pouvez regarder déjà l'angle de la base du crâne, ici. Đối với cái vị trí này chúng ta phải coi được cái sàn sọ ha. Cái sàn sọ có những cái góc đo cái sàn sọ. Normal, c'est autour de 135 degrés. Thông thường cái góc sàn sọ này nó khoảng chừng 135 độ. C'est un petit peu différent chez l'enfant et chez l'adulte. Cái góc này hơi khác giữa con nít và người lớn. Il faut regarder la ligne de Chamberlain. La ligne de Chamberlain, c'est le bord postérieur du palais osseux et le bord postérieur du tronc occipital. Và chúng ta phải nhìn cái đường Chamberlain. Cái đường Chamberlain là cái đường ngang nó nối từ cái bờ sau của cổ kẽ cứng cho tới cái bờ sau của lỗ chỏng. Đây cái đường Chamberlain. Normalement, en IRM, les amygdales cérébelleuses, elles descendent pas en dessous de la ligne de Chamberlain. Bình thường trên cổng từ thì cái hạt nhân tiểu não không được chui xuống dưới cái đường Chamberlain. Les malformations de Chiari, ça descend de plus de 5 mm en dessous de la ligne de Chamberlain. Trong Chiari thì cái hạt nhân tiểu não nó xuống qua khỏi cái đường Chamberlain này khoảng 5 mm, trên 5 mm. Il y a plein de lignes dans cette région. Autrefois, les radiologues n'avaient que les radios simples et chacun écrivait sa ligne. Có rất nhiều đường. Nếu thông thường hồi trước chúng ta bác sĩ X-quang chỉ có cái X-quang thôi. Trên cái hình này ngồi xong mới móc cái thước ra kẻ để mà đo. Hồi xưa X-quang thì chúng ta làm đấy. J'utilise que la ligne de Chamberlain. Và bây giờ thì thường chúng ta còn sử dụng là cái đường Chamberlain. Vous savez tous interpréter une radiographie de face bouche ouverte. Đây là những cái mà chúng ta sẽ mô tả trên X-quang trong cái hình há miệng. On a les condyles occipitaux, Đó là gọi là đồi cầu xương chỏng. les masses latérales océans, Khối bên của C1. C2 avec la masse latérale du odontoïde. Cái này là khối bên của C2 và cái này là cái mố răng. Sur une radio normale, vous pouvez tracer une croix qui passe par les interlignes comme ça, C0, C1, C1, C2. Bình thường khi cái hình há miệng này chúng ta kẻ một cái đường đã qua cái thớt giữa C1 và C2 lên trên cái này cái thớt giữa lỗ chỏng và C1. Hai đường này có thể cách nhau ở ngay vị trí của mố răng. Cette croix, elle passe au milieu de l'odontoïde. Cách nhau ở giữa mố răng. Les masses latérales, elles ne débordent pas. Les masses latérales océans ne débordent pas de C2 sur le côté, ne vont pas en dehors. Và cái bờ của cái khối bên C1 này nó không được di lệch ra khỏi cái bờ của khối bên C2. La distance ici entre l'odontoïde et la masse latérale, c'est la même à droite et à gauche. Và cái khoảng cách giữa mố răng với khối bên của C1 hai bên nó phải đối xứng với nhau. Ça, c'est un cliché normal. Đây là hình bình thường. Il y a une fracture de C1, souvent la masse latérale, elle va partir en dehors. Nếu mà tại cái khối bên của C1 thì chúng ta thấy cái khối bên C1 này nó bay ra ngoài. Ils ont une augmentation de la distance ici. Và bên này nó sẽ tăng khoảng cách từ cái bờ ngoài của mố răng tới cái mặt trong của khối bên C1. Il y a aussi la distance entre le bord latéral océan et la mandibule qui est la même à droite et à gauche. C'est le cliché bien de face. Và trên cái này chúng ta cũng có đo được cái khoảng cách từ bờ của khối bên C1 cho tới cái cạnh dây xương hàm dưới, thì hai bên nó phải đối xứng với nhau. Alors chez l'enfant, il y a plein de variantes qu'on ne voit pas chez l'adulte. Ở con nít khác với người lớn là có rất nhiều những cái biến thể bình thường. Les vertèbres, elles sont pas rectangulaires, elles sont arrondies en avant, c'est normal. Cái thân đuôi sống thì thông thường ở người lớn thì đâu, thân đuôi sống nó phải vuông vức, nhưng mà ở con nít thì cái bờ trước của thân sống nó có thể hơi phá chút xíu như này. Là, ça c'est pas un tassement, c'est normal. Nó không phải là xẹp, nó là bình thường. Parfois on a des pseudo-disjonctions C0, C1. Quand l'odontoïde n'est pas complètement ossifié, c'est pas
complètement ossifié. On a parfois l'impression qu'il y a une disjonction C0-C1. Đôi khi chúng ta có thể thấy giống như là giả hay là tách chập giữa C1 và C2. Tại vì sao? Tại vì cái mố răng này nó chưa cốt hóa hoàn toàn, thì nó còn một phần của cái mố răng ở đây nữa, nhưng mà nó chưa cốt hóa nên chúng ta thấy ra. Còn cách này chúng ta thấy nó rộng nên chúng ta có giống hình giả. La colonne cervicale elle est un peu hypotonique. En flexion, le C2 il peut passer en avant de C3 un petit peu. Và cái cột sống cổ nó còn yếu, nó rất là di động. Do đó khi mà chụp ở trên thấy dọc á, đôi khi cái thân C2 có thể hơi trượt ra trước so với thân C3. Et si on trace une ligne qui passe par les épineuses de C2 reste en arrière de cette ligne. Contrairement aux luxations chromatiques, l'épineuse va passer en avant. Chúng ta thấy hình ảnh này có vẻ như cái thân của C2 trượt ra trước so với thân C3, nhưng khi chúng ta kẻ cái đường qua cái mố gai của từ C1 nè, C3 nè, kéo thẳng xuống thì cái mố gai, nghĩa là cái khung sau của cái C2 đó nó vẫn phải nằm phía sau cái đường này, nó không chặt ra trước. Nếu trong trường chặt C2 C3 thì cái khung sau của C2 ở vị trí này nó sẽ ra phía trước cái đường nối giữa C1 và C3. Si vous faites la fusion d'extension, ça revient à la normale, alors que dans les vraies luxations, ça ne revient pas à la normale. Trong giờ bình thường khi chúng ta chụp cái tư thế ưỡn thì nó trở về bình thường, còn nếu trong trường hợp mà nó bán chặt á, thì cái hình ở tư thế ưỡn nó sẽ không trở về bình thường. Alors parfois, C1 s'ossifie plus vite que C2. Donc on a la masse latérale, on a l'impression qu'elle déborde et que c'est pathologique, comme s'il y avait une fracture de C1. Et chez l'enfant, parfois c'est une variante de la normale. Parfois C1 s'ossifie plus tôt que C2. Và đôi khi trên cái hình ám hiệu này có hình ảnh giả của một cái chập giữa C1 và C2. Tại vì sao? Đây là cái thân C2, đây là cái C1, thì thông thường cái bờ ngoài khối bên của C1 không được vượt quá bờ ngoài của khối bên C2, nhưng do cái C1 nó cốt hóa sớm hơn cái C2, do đó chúng ta thấy được cái thân C1 nó bay ra ngoài. Còn phía dưới này cái thân C2 nó chưa cốt hóa, thực tế chỗ này nó vẫn còn cái cục xung của C2 nữa, nhưng mà chúng ta không thấy dễ qua nên chúng ta nghĩ có thể làm với một cái là chặt của C1 C2. Un piège possible. Il y a aussi comme des sutures, des sympondroses sagittales, parfois c'est pas complètement soudé, ça ressemble à des fractures, mais c'est bien droit, c'est condensé sur les bords. Đây cũng là những cái sign control, những cái sign control này nó dọc dọc ở đây thì đừng có đọc nó là cái gãy xương. Ça aussi c'est des sympondroses, c'est pas des fractures. Đó là cái sign control giữa cái chân cung vào cái thân đốt sống. Parfois il y a des petites variantes anatomiques, il y a l'ossicule terminal, ça a une forme de V, c'est pas comme les fractures qui sont droites. Đôi khi có đây một cái nòng Havayan, người ta gọi là ossicule terminal, thì nó do cái cốt hóa của cái nhân cốt hóa của mố răng nó chưa dính hoàn toàn, thì trong trường này chúng ta thấy gì hình chữ B, cái bay gãy nó sang hàng ngang, còn trong trường này chúng ta thấy hình chữ B. Parfois il y a un vrai os odontoïde, parfois il n'y a pas de soudure entre l'odontoïde et enfin, la pointe de l'odontoïde et la base de l'odontoïde. Và đôi khi nó thật sự nó gọi là cái ốt của đồng chí. Khi đây là cái thân của C2, đây là cái mố răng. Thì bình thường đây là có một cái nhân cốt hóa, nó cốt hóa và sau đó cái nhân cốt hóa này phải dính vào mố răng. Trong trường này cái nhân cốt hóa này không dính vào mố răng, nó tạo thành cục xương đây thì nó là cái ốt của đồng chí. Ça c'est pas une fracture parce que c'est corticalisé partout, c'est condensé en périphérie. Trong trường này cái phân biệt với lại gãy, trong trường này không phải là gãy là tại vì sao? Nếu mà gãy thì cái vị trí này nó sẽ không có vỏ xương, còn trong trường này cái cục này nó có xương xốp và cái vỏ xương đều xung quanh hết thì nó không phải là gãy. Par contre, ça peut entraîner des troubles parce que il y a une instabilité, ça peut entraîner une compression médulaire éventuellement. Và trong trường này thì nó có một nguy cơ là nó mất vững thì có thể nó gây ra tình trạng chảy máu. Après, il y a les points d'ossification, parfois le bord antérieur des plateaux-vertébraux se soude un peu tardivement. On a l'impression que ce sont des fractures, mais ça c'est normal. Ces petits points là, c'est pas des fractures. Đây, những cái vị trí này là những cái vị trí nó là cái vị trí nhân cốt hóa của cái vòng
quanh cái thân đốt sống nó chưa dính vào thân đốt sống thì đôi khi chúng ta coi chừng lầm, đừng có đọc cái này nó là cái gãy đứt của bờ thân đốt sống. Alors après, il y a parfois les vertèbres ont un aspect un peu cunéiforme, un peu plus aplati en avant qu'en arrière chez l'enfant. Và đôi khi cái thân sống nó có vẻ giống như hình trên cái bờ trước đó, nó hơi sạc hơn cái bờ sau, giống như hình trên, nó vẫn là bình thường. C'est normal, c'est un peu arrondi, alors que quand c'est une fracture, c'est aplati comme ça. Bình thường thì hơi phồng ra, còn nếu mà gãy sạc mạnh thì nó phẳng lại. Il y a beaucoup d'images pièges du rachis chez l'enfant. Đó là rất là nhiều bẫy ở Ceci, c'est une variole anormale, c'est une espèce de spina bifida ciblée de l'intérieur du C1. Đây là cũng là một cái vai nó gọi là spina bifida của khung trước C1. Après, il y a des malformations de la charnière crânio-vertébrale. Đây là những cái bất thường bẩm sinh của cái bản lề chẩm cổ. L'impression basilaire, c'est l'odontoïde qui remonte au-dessus de la ligne de Chamberlain. Đây là invagination basilaire, nghĩa là nó lồng cái mố răng vào trong lỗ chậm. Trong đợt này chúng ta thấy là cái mố răng này nó chạy lên trên qua khỏi cái đường sang bạch răng. Đây cái mố răng, cái đường sang bạch răng này. Ça peut être associé à une malformation de Chiari type 1 par exemple. Nó có thể kết hợp với là những cái Chiari 1 nha. Ça peut éventuellement comprimer la jonction médulaire. Và nó gây một cái chèn ép cái thanh tủy. Il y a une autre malformation, l'arc antérieur de C1 est soudé au sphénoïde. Và có thể kèm theo một cái bất thường khác là cái khung trước của C1 này nó dính vào cái bờ của cái livis. Ça, c'est une vraie malformation. Bất thường. L'enfant, il y a une impression basilaire, donc il remonte trop haut, vient comprimer la moelle. Il y a une malformation de carie associée, les étals cérébelleuses sont trop bas, il y a des syringomyélies. Tương tự hình này nó là có một cái invagination basilaire, cái mố răng chui lên rất là cao, rồi chúng ta thấy là cái hành trình tiểu não nó chui xuống của Chiari và nó chèn ép thành tủy, và phía dưới này nó là rộng của trung tâm tủy. Vous avez nommé le Chiari type 1, regardez toujours s'il n'y a pas une malformation de la charnière osseuse associée. Do đó trong trường hợp là Chiari 1 thì luôn luôn tìm xem là có bất thường cái cấu trúc xương ở bản lề chẩm cổ hay là không. Alors, là il y a encore des malformations, une hypoplasie de la base de l'occipital. Đây cũng là một cái bất thường, đó là cái tiểu sản của cái lỗ trọng. Voilà, le clivus est trop court. Cái dốc tim rất là ngắn. La langue il est trop ouvert. Cái gốc nó mở rộng ra. Parfois il manque un condyle occipital, ou parfois un condyle, la masse latérale de C1 peut être soudée à l'os occipital. Đôi khi nó có thể khiếm khuyết một cái lồi cầu lỗ chậm, đôi khi cái khối bên của C1 nó dính vào cái lồi cầu lỗ chậm. Là par exemple, C1 qui est soudé à l'os occipital. Đây là ví dụ của cái C1 nó dính vào cái lồi cầu lỗ chậm. Bon, il y a plein de malformations possibles. Rất nhiều bất thường bẩm sinh có thể có. En pratique, quand vous avez une malformation de carie, regardez bien les vertèbres. Et c'est plus facile au scanner qu'en IRM. Alors, en IRM, faites bien des coups coromètre T2 sur la charnière, mais c'est pas toujours très facile au scanner. Cái đó khi mà bất thường bẩm sinh Chiari 1 thì phải coi có bất thường xương ở bản lề chẩm cổ hay không. Thì thông thường coi bất thường xương ở bản lề chẩm cổ thì chúng ta dễ dàng trên CT hơn là trên cộng hưởng từ. Cộng hưởng từ rất là khó coi, nếu mà muốn coi thì chúng ta phải làm cái Satan T2 qua cái vị trí của cái lỗ trọng. Và thông thường nó rất là khó coi thì chúng ta coi dễ hơn trên CT so với cái cộng hưởng từ. Bon, qu'est-ce que vous voulez faire? Các bạn muốn gì? On arrête, on continue. Các bạn muốn gì? Ngưng lại ở đây hay là tiếp tục?
de sténose en une demi-heure. Sao còn hơi dài đó. Sao này ngắn hơn. Cái nào nếu mà u cuộc sống thì dài, còn nếu mà Craniosano thì ngắn hơn. Nghĩa là ý ông thầy ở là ít nhất nửa tiếng rồi đó. So, c'est facile. C'est reposant. Bây giờ Craniosano hả? Dạ. Đơn giản hơn nhiều. Cái Craniosano thì đơn giản hơn. Cái Craniosano thì cái bài cũng là nguyên tắc chúng ta phải làm cái gì vậy thôi. Cái bài đó tương đối đơn giản. C'est facile et c'est plus fréquent que les tumeurs neuralgiques. On risque d'en voir. Thì cái Craniosano nó dễ hơn và nó thường thấy hơn so với cái u của cuộc sống. Une craniosténose, c'est une soudure prématurée, une suture de la voûte du crâne. Cái Craniosano là hẹp sọ là do nguyên nhân của nó là do đóng sớm một hoặc nhiều cái xuyên chuyên của cái hộp sọ. Ça va entraîner une déformation caractéristique du crâne qui va dépendre de la suture qui est soudée. Mais ça ne sera pas la même déformation selon la suture qui est soudée. Và cái biến dạng đặc trưng của hộp sọ nó sẽ phụ thuộc vào cái khớp nào nó bị đóng sớm. Cái khớp nào đóng sớm thì gây ra những hình dạng khác nhau. Ça peut retentir sur le développement du cerveau. La boîte crânienne elle est soudée, le cerveau a du mal à se développer. Và cái hậu quả của nó vì cái đóng sớm này nó làm hẹp hộp sọ, do đó là ảnh hưởng đến cái sự phát triển của cái não bên trong. Alors c'est pas la seule cause de déformation du crâne. Cái hẹp sọ này không phải là cái nguyên nhân, cái đóng sớm không phải là nguyên nhân duy nhất cái biến dạng hộp sọ. Une autre cause de déformation du crâne, c'est la plagiocéphalie posturale. Một cái nguyên nhân khác có thể là méo sọ ra như thế nào? Quand la tête du bébé va être tout le temps du même côté dans le ventre de la mère, ça peut entraîner un aplatissement postérieur. Le crâne est déformé à la naissance. Có thể là đứa nhỏ nó nằm nghiêng một bên, lúc nào cũng nằm nghiêng bên, vậy thì nó sẽ méo sọ thôi. Donc ça c'est pas grave, ça vient tout seul. Cái này không quan trọng hết, nó sẽ tự bình thường trở lại. Alors les craniosténoses, vous connaissez les différentes sutures. Craniosano chúng ta sẽ biết nhiều cái khớp trên sọ. La plus fréquente, c'est la craniosténose sagittale, la suture sagittale qui est soudée. Il y aura une déformation vers l'avant en arrière du crâne, il sera trop allongé, l'avant en arrière et c'est pas trop étroit sur le côté. Cái Craniosano thì nó có nhiều cái khớp, nó có thể chính sớm nhiều khớp khác nhau. Thường nhất là nó chính cái khớp chọc trên này, khi mà nó chính khớp chọc trên này nó tạo biến dạng hộp sọ, là cái hộp sọ nó sẽ dài ra đường kính trước sau và nó hẹp đường kính ngang. Ça la scaphocéphalie. Đó là cái sọ hình thuyền. Une autre fréquente, c'est la trigonocéphalie, c'est la suture métopique qui se soude trop tôt dans le ventre de la mère. Một cái dạng khác đó là cái khi mà nó dính cái khớp metopic này thì thông như nói ông thầy nói rồi, cái khớp metopic này là đứa nhỏ sinh ra thông thường là đã đóng rồi, và trong trường này nó đóng sớm hơn nữa trong bào thai, nó còn đóng quá sớm trong bào thai thì nó gây ra cái sọ cảm giác như này. Là le front il sera pointu, il sera pas assez large. Cái trán nó nhỏ và nó hẹp. Les yeux seront trop rapprochés. Và cái hai con mắt nó gần, nó sát lại với nhau. Les autres sont plus rares, on peut avoir une plagiocéphalie, une soudure prématurée d'une suture coronale. Và những dạng khác có thể có như là nó đóng sớm khớp coronal một bên chẳng hạn. On aura une déformation du crâne avec l'orbite qui va être attirée en haut et en arrière. Nếu nó đóng khớp coronal một bên sớm thì cái ống mắt này nó bị kéo lên trên và lật ra ngoài. Parfois, il y a une soudure des deux sutures coronales. Và có thể là nó đóng sớm cả hai khớp coronal. Ça la brachycéphalie, le crâne sera trop court d'avant en arrière. Và trong trường này thì cái hộp sọ rất là ngắn theo đường kính trước sau. Alors, le diagnostic, parfois, il se fait en anténatal, Và đôi khi chúng ta chẩn đoán trước sau sur la déformation caractéristique du crâne. về nó biến dạng đặc trưng của cái hộp sọ. On a déjà vu ce matin la scaphocéphalie, Cái này thấy sáng nay rồi. suture prématurée de la suture sagittale. Đó là đóng sớm của cái khớp chọc trên.
ou éventuellement faire un scanner fœtal, mais c'est plus pour voir s'il y a d'autres malformations. Đôi khi chúng ta có thể làm cái CT để chúng ta thấy cái bất thường, nhưng mà cái CT này thì chúng ta chỉ thấy được xương thôi, không có thấy cái khác. J'ai vu suivre aussi la suture métopique, une trigonocéphalie. Đây là cái sọ hình tam giác do đóng sớm cái tóc, cái khớp metopic. En postnatal, le diagnostic il est clinique surtout. Và sau sinh thì chẩn đoán rõ ràng đây là chẩn đoán lâm sàng. Il y a la déformation caractéristique du crâne. Đó là trên chúng ta thấy cái biểu dạng điển hình của cái hộp sọ. Et là, l'endroit où la suture est soudée, on peut palper une crête osseuse, c'est une petite os. Ngay cái vị trí mà cái khớp nào nó đóng sớm á, chúng ta nhìn, chúng ta sờ vào cái vị trí nó đóng sớm, chúng ta có thể thấy cái màu xương. C'est tardif, on peut avoir des signes d'hypertension intracrânienne, une atrophie optique, un retard psychomoteur. Nếu trẻ hơn thì nó có thể có những dấu hiệu của tăng áp đùi sọ, có thể là theo kinh thầy hoặc là chậm phát triển tâm thần hoạt động. L'imagerie, on l'a fait s'il y a un doute diagnostic ou si on envisage une chirurgie. Chẩn đoán là chúng ta làm khi nào chúng ta có nghi ngờ chẩn đoán hoặc là đứa nhỏ nó có chỉ định phẫu thuật thì chúng ta làm chẩn đoán nào. Il y a différentes possibilités, on peut faire les radios simples, le scanner, l'échographie, l'IRM. Có nhiều cái có thể chỉ là X-quang đơn thuần thôi, có thể là phẫu từ, có thể là CT, có thể là siêu âm. Avant 8 mois, l'échographie elle est très performante pour voir les sutures. On regarde bien, on voit bien les sutures. Đối với đứa nhỏ trước 8 tháng thì cái trên siêu âm chúng ta thấy rất rõ những cái xuyên truyền, cái cấu trúc của xuyên truyền trên siêu âm. En France, dans certains centres, l'échographie est faite avant 8 mois pour voir les sutures. Ở Pháp có một số trung tâm thì đối với những đứa nhỏ trước 8 tháng thì người ta sẽ có chỉ định là làm siêu âm để tìm thấy được là các xuyên truyền trên hộp sọ. Les radios simples, ça marche bien. Le scanner, ça irradie beaucoup. Les chirurgiens, ils aiment bien le scanner en 3D pour la craniosténose. Cái X-quang thẳng kia thì thấy rõ ràng đó. Còn cái CT, đối với CT thì nó bị nhiễm tia nhiều hơn, nhưng đối với các bác sĩ ngoài thần kinh mổ thì người ta thích cái CT, thì cái hình CT nó sẽ phải là 3 chiều. Maintenant, on propose de faire des IRM, mais c'est qu'on se bat de pour voir l'os, les sutures. Hiện nay thì chúng ta có thể làm cái cụm từ, và khi làm cụm từ này chúng ta làm cái chuỗi xương mà xương đen này nè để thấy được cấu trúc xương. Ça, c'est pas développé du tout. Không có cái này không phát triển nhiều, cái chuỗi xương này không được ứng dụng phát triển nhiều. Pratique, c'est la clinique, et c'est soit l'échographie, soit les radios simples, éventuellement le scanner. Do đó thông thường là lâm sàng rồi nếu cần thì siêu âm hoặc X-quang, đó là cái CT, cái kiếm cái nào người ta làm cái MRI cho cái radiosonography. Habituellement, dans les craniosténoses, il n'y a pas de malformation cérébrale associée. Thông thường đa số thì những cái radiosonography thì không kết hợp với bất thường bẩm sinh trong hộp sọ. Au moins 95% des cas, il n'y a pas de malformation cérébrale associée. Trên 80% thì không có bất thường. Rarement, il y a des formes syndromiques, il y a d'autres malformations, mais il y a d'autres signes cliniques. Đôi khi cái dạng sinh có triệu chứng thì nó sẽ kết hợp với những bất thường bẩm sinh khác trong hộp sọ, thì lúc đó nó sẽ có triệu chứng của những bất thường đó. Nous avons la perte, dans le syndrome de la perte, il y a des fusions des mains, des doigts, des mains, des pieds. Ví dụ trong trường hợp siêu âm bèo thì nó có gì nó dính ngón, dính các ngón lại với nhau. À ce moment-là, on va chercher d'autres malformations. Trong trường hợp đó thì chúng ta phải tìm có những cái bất thường bẩm sinh khác ở trong hộp sọ hay là không. Alors, je vous laisse quelques exemples. Là, on voit pas très bien les sutures dans la région frontale. C'est pas toujours facile sur les radios simples. Normalement, on le voit par ici. Hình ảnh thì cũng không rõ ràng lắm. Trên X-quang thì đôi khi cũng rất là khó đánh giá các xuyên truyền trên X-quang. Les yeux sont trop rapprochés, donc on soudure la suture métopique ici. Đó, chúng ta thấy là có vẻ hai con mắt hơi bị kéo lên xíu và nó dính có vẻ như cái khớp métopique này bị dính sớm. Là, il y a une déformation du crâne, il y a l'orbite qui part vers le haut, on soudure prématurée la suture coronale ici. Và trong trường này chúng ta thấy cái con mắt bên phải này thì kéo lên trên và ra ngoài do đóng sớm của cái khớp coronal bên phải. Alors, on voit la suture coronale gauche, la suture sagittale, les sutures
arrière. Và đây là cái khớp coronal bên trái, chúng ta cũng thấy nè, cái khớp chọc trên, chúng ta cũng thấy là cái khớp long tuyến bên sau phía sau, chúng ta cũng thấy nè. Et la suture coronale droite, elle est condensée. Coronal bên phải bị dính sớm. Alors parfois, la suture, elle est soudée juste sur quelques millimètres. Quelle que soit la suture, par exemple la suture sagittale, ça peut être soudé juste sur 5 mm sans pas des grosses déformations. Đôi khi nó không phải luôn luôn bắt buộc nó phải dính hoàn toàn, có thể cái khớp nó dính vài cm thôi, khoảng 3 đến 5 cm thôi, những cái vị trí kia nó vẫn có nhưng mà nó vẫn đi ra dính dáng không sao. Là, c'est une soudure prématurée des deux sutures lordoïdes, par exemple. On voit plus les sutures en arrière. Le crâne il est un peu allongé vers le haut. Ví dụ trong trường này thì đã đóng sớm hai cái khớp long tuyến phía sau, thì cái hộp sọ sẽ kéo dài và nó ra phía trước nhiều hơn. C'est un aspect spécial, c'est une forme syndromique, il y a les seins dactyles, les fusions des doigts. Il y a un aspect très bizarre de la faute du crâne. Đây là một cái dạng syndromic là trong hội chứng thì cái biến dạng rất kinh dị của hộp sọ kèm theo dính các ngón. Le scanner, c'est plus facile. CT thì dễ ha. La suture, elle va se souder progressivement. Đây là những cái suture trên cái CT. Đây chưa đóng, cái này đóng rồi. Normalement, la suture, elle est crénelée comme ça, elle est irrégulière. Si elle est régulière, c'est pas normal, et après, elle va se souder complètement. Bình thường cái suture này chúng ta thấy là nó không có đều đâu, nó không có thẳng tắp đẹp như thế này đâu, đẹp này là cái đó, còn cái này cái suture nó sẽ có cái bờ nham nhỏ nó lượt được như thế này. En général, on fait le diagnostic, on est à ce stade. Khi chẩn đoán chúng ta thấy này, nó trơn láng như nó đóng. En échographie, on voit bien les sutures normalement, hein, c'est là. Bình thường trên xương chúng ta thấy rất rõ cái suture. Ça c'est une suture normale, ça c'est une suture qui est soudée. Bên này là cái suture cũng bình thường chúng ta cũng không thấy được, còn cái suture bên này nó bị gì đó dính lại. Là c'est scaphocephalie, il y a une soudure de la suture sagittale, le crâne est allongé d'avant en arrière. Đây là cái đầu hình huyệt nó do đóng cái khớp chọc trên và cái đầu nó dài ra nó từ phía trước sau. Là, ils ont regardé la suture coronale ici qui est normale, la suture métopique qui est normale, et puis la suture sagittale qui est soudée. Và đây là cái suture coronal vị trí này vẫn thấy bình thường, cái suture métopique ở vị trí này cũng bình thường, còn cái suture sagittal ở vị trí này nó đóng hết rồi, không còn thấy cái suture ở đây nữa. Cliniquement, ça c'est une scaphocéphalie, le crâne il est allongé d'avant en arrière. Trên lâm sàng đây là một cái đứa nhỏ, cái đầu hình huyệt. Alien, ceux qui regardent les films d'horreur. Alors vous voyez, on voit encore la suture sagittale, pourtant elle est soudée, mais peut-être sur quelques millimètres. Là elle est un peu condensée, il y a une crête osseuse ici. Il suffit de pas grand chose pour faire des grosses déformations. Và trong trường này chúng ta thấy cái gì? Cái này, cái đứa nhỏ này cũng là một cái đứa đầu hình huyệt, nhưng mà trên cái x-quang chúng ta vẫn còn thấy được cái khớp dọc. Chứng tỏ là gì? Không phải toàn bộ cái khớp dọc nó đóng mà chỉ có vài cm nhỏ nhỏ của cái khớp dọc nó đóng ở đây thôi, chứ không phải toàn bộ. Voilà une scaphocephalie. C'est ça, c'est Scaphocephalie. Osteoporosis. Non. C'est là? Là non, non. Chez le bébé, la base du crâne elle a l'air trop dense parce qu'en fait c'est le reste qui n'est pas très ossifié. C'est normal d'avoir une base très dense comme ça. Mais de l'orbites. Les orbites, je sais pas. Peut-être. Je crois pas, mais peut-être. Cái này thì các anh chị thấy trên này là cái sàn sọ nó rất là đặc xương. Và thông thường bình thường trên cái x-quang thì chúng ta thấy cái hình ảnh sọ kim ở đứa nhỏ sơ sinh đó, cái sàn sọ nó đặc xương, và đặc biệt cái vòm sọ chưa có quá nhiều nên chúng ta nghĩ là đặc xương sinh lý. Nhưng trong trường này các chị thấy hai con mắt này
xương cổ mắt này, xương cuộc sống này. Rất là đặc thì coi chừng trong trường này nó là cái osteopetrosis, đó là bệnh lý của xương đá, chứ không phải là đơn thuần là cái granulosinosis. Là, c'est encore une scaphoцéphalie, la structure sagittale qui est soudée, l'image de crête, l'allongement d'avant derrière du crâne. Đó là vẫn là cái cột sọ hình thuyền do đóng cái khớp chọc trên, và cái vị trí khớp chọc trên nó có cái màu xương này. C'est la trigonocéphalie, la soudure prématurée, la suture métopique. Sọ hình tam giác do đóng sớm cái suture métopique. Crâne il est pointu, Cái não đó rộng, les yeux sont rapprochés. hai con mắt nó gần nhau. Pareil, trigonocéphalie. Trigonocéphalie là sọ hình tam giác. Ça c'est facile. Cái này dễ. Ça c'est pas normal, c'est une plagiocéphalie. Cái này không bình thường đó. Đó là móc sọ. L'œil il est attiré en haut et en arrière. Cái mắt bên này nó bị kéo lên từ trên và ra ngoài. C'est une soudure prématurée, la suture coronale en avant. Do tình trạng đóng sớm của cái khớp coronal bên phải. La distance entre l'œil et le rocher est diminuée du côté où c'est soudé. Cái khoảng cách giữa con mắt và cái tai nó gần lại đi. Là c'est les deux sutures coronales qui sont soudées. Hai cái khớp coronal đều dính hết. Alors rarement, donc il y a des syndromes avec d'autres malformations, c'est des causes génétiques. Hiếm đôi khi chúng ta thấy là cái hạt thập trong những cái hộp kín, thì trong trường đó sẽ là kết hợp với những cái thường bẩm sinh khác, có thể nguyên nhân do cái gen của từng gen. Le syndrome de Crouzon, où en plus de la crânosténose, il y a une hypoplasie du maxillaire ici, trop petit, le nez qui part en arrière. Và trong trường này nó là cái chứng Crouzon thì bao gồm cái chứng craniosynostose và cái tiểu sản của cái xương hàm trên. Ils sont très vilains. Ils sont très vilains, les enfants. Sẽ thấy rất là rõ, rất là rõ ràng những cái mặt. C'est le syndrome Papert, donc la fusion des mains, des pieds. Đó là hội chứng ăn vẹt này là ống ngón và tay. Donc il y a une malformation cérébrale, une espèce de kyste intérieur. Có thường bẩm sinh trong não, đó là cái tổn thương dạng nang ở đường giữa. Parfois, dans les crânosténoses, on peut avoir des anomalies de Chiari associées, et surtout on peut avoir des anomalies veineuses, on peut avoir des sténoses des veines qui traversent l'os dans la région occipitale. C'est important pour le chirurgien de savoir ça. Những bất thường khác phối hợp có thể là những cái nguyên nhân trong cơ học, ví dụ như vì cái craniosynostose nó làm hẹp hộp sọ. Khi mà hẹp hộp sọ như vậy, hẹp hộp sọ thì nó gây lên cái tình trạng hội chứng Chiari, rồi những cái craniosynostose đó nó gây hẹp, nó chèn ép, gây xẹp, hẹp các cấu trúc tĩnh mạch, và khi mà hẹp các cấu trúc tĩnh mạch như vậy thì có những cái tĩnh mạch có thể sẽ băng qua xương nó đi ra ngoài. Đó là những cái mà rất quan trọng mà khi mà mổ phẫu thuật viên người ta phải biết được cái này. Parfois le chirurgien il demande un angioscanner pour voir les veines, voir s'il n'y a pas des anomalies des veines. Do đó khi trước khi mổ, đôi khi phẫu thuật viên người ta yêu cầu làm một cái CT não có chức tương phản, nhưng mà quan trọng là coi cái hệ thống tĩnh mạch, xem là có mất được hệ thống tĩnh mạch trong một sọ kết hợp với lại cái craniosynostose này hay không. Là par exemple il y a des veines qui traversent l'os, il y a un sinus occipital, des veines hémisphères, des veines qui traversent l'os. Ví dụ như này, đó, có những cái tĩnh mạch băng qua xương, những cái vị trí này. Le signe différentiel des crânosténoses, c'est les déformations posturales qui sont fréquentes. Trường nó phân biệt với lại craniosynostose đó là cái ví dạng sọ do tư thế, thì cái ví dạng sọ do tư thế này rất thường gặp. En général, c'est la partie postérieure du crâne qui est aplatie. Và thông thường nằm ở phía sau, cái phần trọng phía sau. Du côté où c'est aplati, le front il avance et l'oreille avance. C'est toute la moitié du crâne qui avance en fait. Khi nó nằm một chỗ như vậy, nó nằm một tư thế như vậy, nó ép vào vùng trọng thì cái vùng trọng bị xẹp, cái vùng trọng bị xẹp thì sẽ đẩy cái tai và đẩy cái trán lùi ra, di chuyển ra phía trước. Đó, trên những cái này.
sutures, elles seront normales, il n'y aura pas de sténose des sutures. Và trong trường này khi mà chúng ta làm hình ảnh thì chúng ta thấy được cái suture bình thường, nó không có ngăn đóng sớm các suture. Ça, c'est une angiocéphalie posturale, c'est celle-ci, ici, ça avance en avant. Đó là hình ảnh của cái hẹp biến dạng sọ do cái tư thế này. Ça, par contre, c'est une déformation par une crâniosténose. Il y aura une diminution de la distance entre l'œil et l'oreille dans la partie extérieure. Phân biệt với lại cái craniosynode, trong trường hợp này cái này nó xẹp, cái này đẩy ra phía trước, còn trong trường hợp này cái này nó xẹp, nhưng mà cái khúc này nó không bị đẩy ra phía trước và nó cái khoảng cách giữa con mắt và cái tai nó hẹp lại với nhau, nó ngắn lại, thì đó là craniosynode. Angiocéphalie posturale, aplatie en arrière, ça monte en avant. Đó là cho tư thế nó xẹp phía sau này và nó lồi phía trước, các suture bình thường. Comme les mères, elles n'aiment pas que leur enfant ait le crâne tout tordu, ils vont voir le chirurgien, quand il n'opère pas, il peut mettre un casque sur la tête pour appuyer un peu sur le crâne pour donner la déformation. Vì đứa nhỏ nó bị cái béo ở đầu, người mẹ thì không thích đứa nhỏ đầu béo mó, không xấu lắm. Tới bác sĩ ngoại khoa thì bác sĩ ngoại khoa chịu mổ, để làm gì? Cái họ bảo mua cái casque, cái mũ bảo hiểm này, chồng cái đầu đó. Voilà, la craniosynose, c'est pas très compliqué. Đó, đối với cái bài xẹp hẹp sọ thì không có phức tạp. Cái vấn đề cái bài hẹp sọ này có mấy cái như mình nhớ là chẩn đoán hình ảnh, nó đa phần là không có bất thường bên trong kèm theo, nhưng có một yếu tố nói là cái vấn đề nói là coi chừng có bất thường của hệ tĩnh mạch, do đó khi người ta cho cái chụp CT mạch máu não, nghĩa là người ta sẽ coi có bất thường tĩnh mạch hay không trước khi người ta mổ. Vous en voyez beaucoup. Thấy nhiều không? Ở đây ta thấy nhiều. On a un chirurgien qui est spécialisé maintenant. Các anh chị có câu hỏi nào cho thầy? C'est bon, on arrête. Nghĩ chưa? Là, pour opérer, dès que le chirurgien va malade, il opère, ça c'est. Oui, c'est ce qu'on dit. Non, en général, ils opèrent assez vite. Mais c'est vrai. Oui, c'est efficace. Mais c'est pas une chirurgie simple, parce que la faute du crâne, ça saigne beaucoup. L'enfant, il saigne beaucoup. Il faut faire la transfusion et il faut que l'anesthésiste, l'habitude des enfants, c'est pas la chirurgie profonde, ça saigne beaucoup. Un petit peu quand même. Je sais pas. On peut faire beaucoup les scaphoцéphalies et bien sûr les plagiocéphalies.